Còn chỗ anh. Kimochi cái thứ thôi. Kimochi à? Konnichiwa. Em gầy gầy anh thôi, em ngồi kè anh được. Em mở cái gì ra nè. Đăng. Khoảng đường có 1 km thôi, thì anh đẩy về này nè. Đây, chấm lên nè, chấm lên. Đây ơi, xe đi. Đây ơi, lấy xe đi. Tàu 7 xe qua đây. Rồi, xe qua đây hả? Ba xe nha. Đây, lên trên này dưới mềm bên đây. Đây, dưới mềm. Lên xe 50 chỗ trước mềm. Lên đi chị, lên đi, lên luôn à. Rồi, khác gì em? Mình có xe hàng Việt đó, của xe hàng Việt á. Mình lên đó không, còn không lên xe này cũng được. Lên xe này cũng được nè. Rồi, lên xe nữa. Rồi, xe bên đây luôn mọi người. Rồi, anh Phương Diễm anh Lương này nè. Lên xe anh kiếm chỗ cho nè. Đi vô đâu lên đây. Rồi. Lên đây luôn anh ơi. Lên đây luôn đi. Rồi. Đây rồi anh. Anh không chị em lên đây cho em rồi. Lên theo nhóm luôn. Lên đây luôn không cần nhóm đó. Lên đây luôn em ơi. Hàng. Em hỏi nó là quạt luôn, chứ không chính đúng không? Hỏi đâu. Có máy lên xe nào cũng được không anh? Thế nào cũng được không? Đường đi em. Vâng. Thế không cầm alo. Hết rồi anh. Còn chỗ anh. Kimochi cái thứ thôi. Kimochi à? Konnichiwa. Em gầy gầy anh thôi, em ngồi kè anh được. Em mở cái gì ra nè. Anh ngồi đây đi. Cẩn thận đấy. Đó. Mình ngồi ghế đi em. Thế à, ơi, hay quá. Không được cái ngược. Yêu luôn anh ơi. Em ơi, Dạ. ông em ơi, cái ghế phụ kìa. Có hỏi bác tài xem. Anh để cho em. Rồi. Ở trên. Ê. Khoan. Bình tĩnh. Ok, cảm ơn chị. Ý. Còn mấy xe 16 rồi, xong bảo lên nốt đi. Nhỉ. Ngồi lên đùi chị không? Ở nhà có cho nó đi ở con racing bé bé không? Đi, con trèo đây là con này. Con trèo đây cho bố ngồi đấy. Thôi được rồi, được. Đi quen. Cũng gần mà, đi một tí. Mấy phút ra kia mà. Ban tổ chức là không cho chụp con mà. Con bố nó không đi. Anh đặt cách